Chị gái xem chó như con ruột mà nuôi, thậm chí còn cưng chiều nó hết mức. Chị ấy còn để chó ăn ngủ chung với cháu trai. Nói rằng hai đứa con trai này rất thân thiết, tôi thấy vậy liền tốt bụng nhắc nhở. Có vài con chó nhìn có vẻ hiền lành, nhưng thật ra rất hung dữ, không hề thân thiện với trẻ nhỏ. Nhưng chị ấy chẳng quan tâm, chó nhà mình, Lạc Lạc, thông minh lắm. Nó biết đó là em trai, nên sẽ không cắn đâu. Thế nhưng, chuyện không may đã xảy ra. Khi cháu trai 2 tuổi giành đồ chơi với chó đã cắn thẳng vào cổ thằng bé. May mà tôi phát hiện kịp thời, dùng cà rốt giúp cháu trai thoát khỏi con chó. Nhờ đó mà cứu được mạng cháu trai. Nhưng không ngờ sau đó cháu trai lại nói, chó không cắn cháu, nó chỉ đang đùa với cháu thôi. Chị gái vì vậy mà oán hận tôi. Rõ ràng có cách khác mà. Sao em nhất định phải giết nó? Cuối cùng, để trả thù cho con chó cưng, chị ấy đã cho tôi ngủ say nghìn giấc. Mở mắt ra, tôi nhận ra mình quay về đúng ngày cháu bị chó tấn công. Nhìn cháu đang chơi với chó ở ghế sau, tôi bỗng thấy mọi thứ thật quen thuộc. Sau khi chắc chắn mình không nằm mơ, tôi nhận ra mình đã được trọng sinh. Lúc này, kìm nén sự thù hận trong lòng, tôi nhìn chằm chằm vào gia đình 3 người ở ghế sau, thấy cháu trai nghịch ngợm, vô ý kéo đuôi con chó. Con chó tuy ngoài mặt tỏ vẻ hiền lành, nhưng ánh mắt đã lộ vẻ hung dữ. Nếu không phải vì chị gái đang ngồi cạnh, có lẽ nó đã lao vào cháu tôi rồi. Nhưng chị gái vẫn cười rất vui. Lạc Lạc, nghe lời mẹ nhé. Vỗ tay với em trai đi nào. Con chó hiểu ý, miễn cưỡng chặn tay cháu trai. Thấy vậy, chị càng cười sảng khoái. Tôi cũng bật cười. Tôi nghĩ thầm, Lưu Như Yên, lần này tôi sẽ xem thử con trai cô có thể sống sót qua nanh chó không. Chúng tôi nhanh chóng lái xe về đến trước nhà. Bà Trương hàng xóm bước tới chào hỏi. Như Yên, em về rồi à? Nhưng khi bà nhìn thấy con chó to bên cạnh chị em, nét mặt bà sững lại. Như Yên, sao em lại không dắt dây chứ? Giờ trong thành phố người ta đều bảo dắt chó phải buộc dây. Chẳng phải vậy sao? Ây da, bà không hiểu rồi. Nhà em, Lạc Lạc, thông minh như đứa trẻ 4, 5 tuổi vậy. Rất ngoan, không cắn người đâu. Dù nhìn có chút đáng sợ, nhưng thực ra bên trong là một hoàng tử nhỏ dịu dàng. Nói xong, chị em dẫn cháu và con chó đi vào trong nhà. Sau khi sắp xếp hành lý, chị bảo rằng thanh niên trong làng đều đang đi bắt cá ở ao. Chị rất thích tham gia náo nhiệt, nên hỏi cháu, con có muốn cùng mẹ đi xem người ta bắt cá không? Nhưng cháu lắc đầu. Mẹ ơi, con không đi đâu. Thế là chị giao cháu lại cho tôi. Xin, em trông tiểu thụ giúp chị nhé. Chị đi xem người ta bắt cá. Không đợi tôi trả lời, chị đã chạy ra khỏi nhà. Lạc Lạc dường như muốn đi cùng, nhưng bị chị ngăn lại. Lạc Lạc, em trai còn ở nhà. Con ở lại chơi với em đi. Nói xong, chị quay lưng bước đi không ngoảnh lại. Lúc này, cháu đang chơi bóng nhỏ, miệng không ngừng cười vui. Con chó thì chằm chằm nhìn quả bóng trên tay cháu, bất động. Chỉ giây sau, con chó lao đến, đuổi theo quả bóng và cả cháu. Chẳng mấy chốc, hai đứa chạy đến một bãi nơi cháu bị con chó tấn công ở kiếp trước. Bi kịch sắp tái diễn. Nhưng tôi vẫn ngồi cười trên ghế, nhìn hai anh em đùa giỡn. Bỗng bà Trương lớn tiếng la lên. Xin à, sao con lại để trẻ con chơi với chó chứ? Nhỡ nó cắn vào đâu thì... Lúc ấy hối hận không kịp đâu. Con là gì của đứa trẻ, phải để ý một chút chứ. Chị Như Yên cười với bà. Bà ơi, không phải con không muốn để ý đâu. Thật sự là chị tôi coi con chó này như con ruột, còn thân thiết hơn cả với tôi. Thật ra trước đây tôi cũng đã khuyên chị ấy rồi, nhưng chị tôi lại bảo tôi đang phá hoại tình cảm anh em giữa cháu tôi và con chó. Ngoài ra, chị còn nói rằng con chó này đã tiêm vaccine, rất an toàn, sẽ không cắn người. Nói xong, tôi nhìn về phía cháu tôi và con chó đang đùa giỡn. Hai đứa chúng nó bác không yên tâm, nhưng tôi còn không yên tâm hơn cả bác đây. Thấy tôi bình thản như vậy, bác Trương chỉ có thể thở dài, rồi quay người đi đánh cá. Lúc này, cháu tôi vẫn đang giành bóng với con chó. Không lấy được bóng, nó tức giận. Nó nắm lấy đuôi con chó, kéo mạnh một cái. Con chó kêu đau thảm thiết, quả bóng trong miệng nó cũng rơi xuống đất. Lúc này, cháu tôi cuối cùng cũng lấy được bóng, nhưng con chó đã bị chọc tức. Nó lập tức nhảy chồm về phía cháu tôi, chuẩn bị cắn nó. Lúc này, cháu tôi vừa khóc lớn, vừa chạy trốn khắp nơi, trông rất thảm hại.
Còn tôi thì cố tình không nhúc nhích, giả vờ như bị sợ đến mức đứng hình. Rất nhanh, tiếng khóc của cháu tôi đã thu hút một người đến. Đó là con trai của bác Trương ở nhà bên. Anh ấy đang chạy tay không lại đây. Thấy vậy, tôi cảm thấy lo lắng. Anh ấy là người tốt, thường xuyên giúp đỡ hàng xóm láng giềng. Ngay khi tôi định mở miệng để ngăn cản, một vài người già khác cũng đến. Hô to cái gì thế? Sao mọi người tụ tập ở đây? Sau khi thấy rõ tình hình, họ đồng loạt kêu lên, trời ơi, con chó này đang cắn người. Mau cứu người đi. Nhà ai nuôi chó thế này? Không xích lại, cũng không đeo dọ mõm. Chẳng phải là cố tình gây họa sao? Có người dường như muốn xông lên, nhưng nhìn thấy con chó to như người kia, ai nấy đều chùn bước, nhưng cũng không thể để mặc cháu tôi không cứu. Thế là họ đồng loạt nhặt gạch ném về phía con chó. Đúng lúc này, cha tôi chạy đến, nhưng bị một cụ già bên cạnh giữ chặt lại. Bây giờ mà lao vào, là muốn bị chó cắn chết hay sao? Nhà họ Phó chúng ta chỉ còn mỗi mình con là nối dõi. Tôi nhìn kỹ lại mới phát hiện, người giữ chặt ông ấy chính là bà nội của cha. Bên kia, những cụ già đang ném gạch thấy có hiệu quả, liền định ném thêm lần nữa, nhưng bất ngờ có người phản đối. Dù thế nào thì các ông bà cũng không thể lấy gạch ném nó. Càng ném, nó càng điên cuồng hơn. Lỡ nó cắn trúng các ông bà thì sao? Hơn nữa, đây chắc chắn là chó cưng, giá trị rất đắt đỏ. Tôi thấy mọi người cứ giải tán đi thì hơn. Con chó này không phát điên thì cũng không cắn cậu bé đâu. Tôi nhìn theo giọng nói, thì thấy người nói chính là mẹ tôi, một người già tạo đội lốt yêu chó. Lời của bà ngay lập tức làm dấy lên sự phẫn nộ. Chó cưng thì đã sao? Cắn người thì phải bị đánh chết ngay tại chỗ. Cô Ngô Diệu Tự, cô nói kiểu gì thế? Người bị cắn không phải là con cô, nên cô chẳng sót. Mẹ tôi cũng không chịu nhìn, đáp trả, con tôi với con chó đó hòa thuận lắm. Cháu sẽ không cắn nó đâu. Lúc này tiếng khóc của cháu trai tôi ngày càng thảm thiết. Cha tôi cuối cùng không chịu nổi nữa, một lần nữa định lao vào. Nhưng mẹ tôi lại chặn ông ấy lại. Anh lao vào cũng sẽ bị cắn thôi. Con gái tôi nói, loại chó này chỉ đối tốt với chủ nhân của nó. Anh còn muốn sống không? Hơn nữa, nhìn bao lâu rồi mà cha mẹ đứa trẻ kia vẫn không thấy đâu. Anh xông lên thì được gì chứ? Vừa dứt lời, con chó đã lao vào cắn cháu tôi. Mặt nó ngay lập tức bị thương. Cha tôi thấy vậy tức giận hét lên, cô Ngô, nói thế mà nghe được à? Đứa trẻ bị cắn tê tua cả quần áo thế kia. Không kéo con chó ra cứu đứa trẻ thì còn. Nhưng ông ấy còn chưa nói hết câu, mẹ tôi đã nổi giận. Tôi mặc kệ, hôm nay có tôi ở đây, không ai được phép đánh chết con chó. Cái gì cũng không được phép. Nhưng cha tôi không hề sợ hãi. Cô im đi, mau tránh ra. Mẹ tôi bị vẻ mặt của ông làm cho sợ, nhưng vẫn không chịu nhường lời. Theo tôi, dù hôm nay anh có đánh chết con chó, cứu đứa trẻ này, thì sau này nó lại tiếp tục nghịch ngợm, cũng sẽ bị chó khác cắn chết thôi. Nghe những lời này, tôi bỗng hiểu ra, bà ấy đã nhận ra con chó này là Lạc Lạc. Nhưng vì không biết chị gái tôi đã về quê, nên bà không nhận ra đứa trẻ đầy vết thương dưới đất kia chính là cháu ngoại của bà. Lúc này, hành động ngang ngược của mẹ tôi đã khiến hàng xóm xung quanh tức giận. Người tức giận nhất là bà nội và cha tôi. Cha tôi là con trai duy nhất của nhà họ Lưu. Tôi đã đồng ý để ông ấy đi cứu người. Cô còn ý kiến gì nữa? Những người khác cũng giận dữ hùa theo. Bà kia, bà có còn nhân tính không? Chậm trễ thêm nữa, đứa trẻ hết nhìn thấy mặt trời luôn đó. Mạng chó quan trọng hay mạng người quan trọng? Nhà cô Như Yên cũng có con cái. Nếu người bị cắn bây giờ là cháu ngoại tiểu thụ của cô, chẳng lẽ cô cũng muốn mọi người đứng nhìn mà không cứu? Nghe những lời này, mẹ tôi tức giận đẩy bà lão một cái. Bà nói nhảm gì thế? Dám nguyền rủa con gái và cháu ngoại tôi à? Bà ấy đẩy rất mạnh, đến mức làm bà lão ngã nhào xuống đất. Mọi người xung quanh lập tức kêu lên, mẹ của cậu bị bà ta đẩy ngã rồi. Cậu mau gọi người đưa bà ấy đi bệnh viện đi. Người già mà gãy xương thì không phải chuyện nhỏ đâu.
Nhiều người chỉ cần ngã một cái là mất mạng đấy. Thấy tình hình như vậy, cha tôi không còn cách nào khác. Chỉ có thể bế bà nội chạy đến trạm y tế đi rồi. Bây giờ lại càng không ai dám cứu cháu tôi. Không còn cách nào khác. Mọi người chỉ còn cách gọi 119 hy vọng họ đến giúp. Nhìn thấy mẹ tôi, bà Trương tỏ vẻ ngạc nhiên. Sao cô lại ở đây? Như Yên nhà cô đang tìm cô khắp nơi kìa. Nghe vậy, mẹ tôi sững lại. Nhà tôi Như Yên. Như Yên đang xem mọi người bắt cá. Còn dắt theo cháu ngoại và con chó của cô đến nữa. Chẳng lẽ cô không thấy sao? Mẹ tôi không nói gì. Quay lại nhìn con chó đang phát điên và đứa cháu nằm dưới đất. Bà run rẩy gọi cấp cứu nhanh.